Xin chào tất cả các bạn đã quay lại với video online tutorial phần kiến trúc. Trong video lần trước thì chúng ta đã tạo các thành phần cảnh quan ngoài trời cho công trình. Như các bạn thấy ở đây, chúng ta có thể quan sát bằng animation. Và hôm nay thì chúng ta sẽ bổ sung các view nhìn và mặt cắt cần thiết cho công trình. Với một công trình kiến trúc thì việc tạo các view nhìn và mặt cắt sẽ là một trong những yêu cầu bắt buộc, và online sẽ giúp chúng ta tạo các thành phần này một cách dễ dàng từ các hướng nhìn cũng như các đường mặt cắt chỉ định bất kỳ. Không những thế thì chúng ta còn tạo được một số bộ layer cần thiết mà lúc trước chúng ta đã thiết lập, như là Preset và Reset. Và bên cạnh đó thì chúng ta cũng không cần vào trực tiếp một tệp bản vẽ nào để tạo mặt cắt, mà có thể đứng ngoài Building Structure và tạo một cách nhanh chóng. Trước hết thì chúng ta sẽ tạo các phân cấp cấu trúc tương tự như Building Structure ở phần bên phải như thế này, với View và Section. Thì mình đã tạo ở đây một số cấp cấu trúc cho View. Trong View thì gồm View mặt đứng và View mặt bằng. Section cũng tương tự như vậy. Ở đây mình đã tạo tương tự, thì bạn chỉ cần click phải chuột vào và thêm vào các cấp cấu trúc, sau đó gán các tệp bản vẽ vào tương tự như lúc trước, thì các bạn sẽ tạo được như này. Còn về section thì mình sẽ tạo về mặt cắt đứng. Thì trong mặt cắt đứng sẽ có mặt cắt 1, 2, 3. Mặt cắt móng thì mặt cắt bằng và chi tiết tương tự với tầng 1, tầng 2, tầng thượng, tầng mái, vân vân, và các chi tiết khác, cổng rào, tay vịn, cửa đi, cửa sổ hay là cầu thang, vân vân. Đầu tiên cụ thể hơn, mình sẽ nói về view. Để tạo được view, chúng ta sẽ click vào các tệp liên quan như thế này và chọn một tệp và đặt ở trạng thái active, là trạng thái hoạt động. Bạn click phải chuột vào và chọn Generate View. Sau đó bạn sẽ có một cửa sổ thiết lập như sau. Bạn có thể chọn lại các tệp bản vẽ liên quan sẽ thể hiện trong mặt cắt của mình bằng cách tích chọn vào đây và sau đó chọn OK. Tiếp tục, đối với các layer hiển thị sẽ có trong view thì các bạn cũng chọn vào. Các bạn có thể thiết lập theo dạng tùy chọn là User Define Layer Setting. Bạn hãy click vào bất kỳ, hoặc các bạn chọn theo preset mà các bạn đã thiết lập ở bài trước. Chắc hẳn là các bạn vẫn còn nhớ việc thiết lập preset. Ví dụ bạn chọn vào, hoặc là các bạn có thể chọn vào các layer hiển thị trong các tệp bản vẽ đã chọn, hoặc các bạn chọn vào tất cả các layer. Sau đó các bạn chọn OK. Chúng ta sẽ chọn được hướng nhìn phù hợp cho view. Ví dụ bạn chọn vào hướng nam, hoặc có thể click vào đây để chọn vector hướng nhìn, điểm đặt mắt và điểm mục tiêu. Bên cạnh đó thì chúng ta có thể nhập vào đây hệ số kích thước. Các bạn có thể nhập vào tỷ lệ hiển thị, các thuộc tính hiển thị về cạnh và bề mặt. Giờ đây chúng ta sẽ chọn những cạnh thấy và không hiện những cạnh che khuất. Về label, đó là nhãn sẽ đặt cho view. Chúng ta sẽ có hai phần là hidden và scale là tỷ lệ. Các thiết lập này thì tương tự với một video về việc thiết lập mặt cắt mà mình đã giới thiệu lúc trước, thì các bạn có thể xem lại và mình sẽ để link ở bên dưới. Nhấp OK. Khi này view đã được tạo và bạn click vào tệp để kiểm tra. Như này, view của chúng ta đã được tạo với tên và mặt cắt ở đây.
Thì khi này bạn sẽ click đúp vào và có thể điều chỉnh lại các thông số cho cần thiết. Sau đó nhấn ESC hoặc lệnh. Tiếp theo là đối với mặt cắt. Thì đối tượng mặt cắt này cũng khá quen thuộc đối với các bạn bằng việc tạo trực tiếp trong một bản vẽ. Thì việc tạo mặt cắt trực tiếp trong một tệp thì mình đã giới thiệu ở những bài trước. Tuy nhiên lần này mình sẽ giới thiệu với các bạn một cách mới để tạo mặt cắt. Các bạn phải tạo clipping path, tức là đường phạm vi mặt cắt trước. Thì chúng ta sẽ chọn các trạng thái bản vẽ của tệp liên quan, dù ở đây. Sau đó bạn chọn vào các tệp ở đây để tạo. Thì chúng ta đã có tạo sẵn một clipping path, tức là đường phạm vi mặt cắt ở đây. Tương tự như đối với mặt cắt, bạn sẽ tạo bằng cách chọn vào và chọn clipping path. Thì bạn sẽ tạo bằng cách click vào một điểm thứ nhất, click vào điểm thứ hai và bạn nhấn EC để thoát lệnh, và sau đó click điểm tiếp theo để xác định phạm vi của mặt cắt của chúng ta, nhấn EC. Thì các bạn có thể kiểm tra như thế này. Sao đi. Tương tự đối với các vị trí khác, các bạn cũng có thể tạo đường clipping path với dạng gấp khúc. Vì trong kiến trúc của chúng ta sẽ có những kiểu mặt cắt phức tạp là đường gấp khúc như thế này. Thì để tạo thì các bạn cũng thực hiện tương tự, chọn clipping path. Các bạn có thể click vào điểm thứ nhất, giữ Shift, click vào điểm thứ hai và đặt vào vị trí ở đây. Sau đó bạn nhấn EC và click vào một điểm để xác định vùng mặt cắt như sau. Chúng ta có được một phạm vi đường mặt cắt như thế này. Tương tự đối với những vị trí khác cũng vậy. Thì khi này chúng ta sẽ tạo mặt cắt bằng cách chọn vào, click phải chuột, Generate, và các bạn sẽ nhấn vào đây để tích chọn tất cả những bản vẽ có liên quan, bao gồm mô hình và tệp chứa đường clipping path. Chọn vào. Ok. Và khi này ở vị trí khu vực clipping path chúng ta sẽ hiện các mặt cắt ở đây, và chỉ cần chọn ví dụ số 1 là clipping path ở 2001 chúng ta đã tạo. Active, bạn sẽ chọn vào đây để chọn các bộ layer sẽ hiển thị trong mặt cắt của chúng ta. Tương tự như view thì bạn cũng có thể chọn từ preset, tự thiết lập, hoặc chọn tất cả các layer. Hệ số, tỷ lệ hiển thị của mặt cắt, các hiển thị về cạnh như này, cạnh khuất, đường cắt qua biên, đây, những vị trí bề mặt cắt qua là bề mặt hoàn thiện. Sau đó bạn chọn OK. Ok. Và khi này mặt cắt của chúng ta sẽ được tạo ở trong tệp 2006. Click đúp vào. Đây là kết quả mặt cắt thứ nhất. Tương tự
chọn Series Section. Ok. Cái này mặt cắt tiếp theo sẽ được tạo trong tệp 2007. Thì chúng ta sẽ thấy cắt ở đây. Tương tự thì chúng ta sẽ tạo các vị trí mặt cắt khác theo đúng yêu cầu của mình. Và đương nhiên thì chúng ta cũng có thể điều chỉnh các mặt cắt này. Bạn có thể click đúp vào viền bên ngoài để chọn các tệp bản vẽ liên quan. Giờ chúng ta chọn đây. Thì khi đó phần lớp phủ máy sẽ được cập nhật vào. Đối với mặt cắt 2, chúng ta sẽ click đúp vào viền ngoài để chỉnh sửa các tệp liên quan. Chọn vào. Có thể chọn vào thể hiện layer cho phù hợp. Ví dụ chúng ta không thể hiện layer raster. Ok. Apply. Như thế này. Thì như vậy mình đã giới thiệu với các bạn cách tạo các view nhìn và mặt cắt cho công trình theo một cách khác từ chính building structure mà không phải là vào trực tiếp một tệp bản vẽ nào. Và bài học tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo thống kê cho dự án